xuân đang sang mênh mang, 30 pháo hoa tưng bừng, lòng nồng lao chúc ly rượu vui. Có anh có em kề bên, ông tơ cất duyên đôi mình, ra nhiên mắm anh qua nhà cùng trao ca rước em về dinh. Ngày năm mới đã đến, ngàn vầng xuân đang sang mênh mang, 30 pháo hoa tưng bừng, lòng nồng nao chúc ly rượu vui. Có anh có em kề bên, ông tơ cất duyên đôi mình, ra nhiên mắm ăn qua nhà cùng trao ca rước em về dinh. Thương đôi lời đừng ưa đời đừng xưa, ngàn câu chúc ấm em cùng bước đến khi bắt đầu đón xuân có nhau kề bên. Gió mây hát tan đôi lời, năm nay tính cho sau này mình ăn Tết trong cứ được không? Hai đứa có tên trên thiệp hồng,
gần xa loan báo tin mừng khắp sớm làng đến chung vui ngày cưới. Xem kia áo gấm xe hoa cùng sinh lễ rượu trà bánh ngon, cùng sinh lễ rượu trà bánh ngon. Hôm nay tiệc nồng hân hoan mừng sớm hoan sánh cùng bên dễ quý, hai bên cô bác gần xa về đây để nhấp chung ly rượu trà. Nghe đâu ai cũng khen là đám cưới này xứng đôi ôi vừa lứa, đến trai chỉ thú làm ăn còn đến gái nết na nhu mì. Nào cùng nhau nâng ly chúc chú dê hiền, nào cùng nhau ca vang chúc mừng khổ sâu. Chúng đôi lứa hạnh phúc bền lâu, sẽ nối câu duyên hồng đường tơ liên man. Yêu nhau yêu đến bạc đầu, nghĩa tình phù thế trời cao sông dài biển sâu. Chúng đôi lứa cao thắp trầu xây, trai gái sinh sau này đầy nhà đông đúc. Vang vang tiếng hát câu cười sắc người xinh tươi, về đây chúc ngày trăng hân hoan mừng sầu ngoan sánh cùng bên dễ quý, hai bên cô bác gần xa về đây để nhấp chung ly rượu trà. Nghe đâu ai cũng khen là đám cưới này xứng đôi ôi vừa lứa, đến trai chỉ thú làm ăn còn đến gái nết na nhu mì. Cùng nhau nâng ly chúc chú dê hiền, nào cùng nhau ca vang chúc mừng khổ sâu. Chúng đôi lứa hạnh phúc bền lâu, sẽ nối câu duyên hồng đường tơ liên man. Yêu nhau yêu đến bạc đầu, nghĩa tình phù thế trời cao sông dài biển sâu. Chúc đôi lứa cao khắp trầu xây, trai gái sinh sau này đầy nhà đông đúc. Vang vang tiếng hát câu cười sắc người xinh tươi, về đây chúc ngày trăng đăng. Chúc đôi lứa hạnh phúc bền lâu, sẽ nối câu duyên hồng đường tơ liên mang. Vang vang tiếng hát câu cười sắc người xinh tươi, về đây chúc ngày trăng năm.
nghĩ trước sao, giàu nghèo ta luôn có nhau, cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu, chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nơi ta chẳng đang dọn nhà vui lắm em ơi, một tức lèo canh có rớt. Hai ba dâu đi khắp thế gian đi
còn dài mà chưa lấy chồng. Đẹp như mơ
sắp sinh nhạc vui quá vui, tiếng cưới mừng nguyên nương xanh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhân sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca. Lời ca chúc chúc cho hai người chúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau cháu con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xinh cười suốt cuộc đời. Vẫn bên nhau như cao với trầu. Thank you.
kính lạy trên hoàng thiên dưới hậu thổ, cũng quyền thất tổ bà, hai con cháu đã trưởng thành thiết chế lễ bái nhà tông đường chứng minh. Đây là lời nguyện cầu xin nhờ ơn nhân ban bố phúc lành của tôn, nguyện cầu cha đặng vợ tôn kế tìm chồng thảo công môn nước triền. Đây là lễ bái của quyền, của quyền thất tổ vị thì chứng minh cho con trẻ được nên niên kết thành sư phụ trai giữ tam can từ ngũ cái thì giữ tứ đức tam tầm tự vợ tự chồng sanh quý thể mai sau có nghiệp mẹ cha biểu cầu cho xuất gia hai họ được điều hòa trăm năm hạnh phúc trăm năm. Gia tộc rồi lại để trình bày hình chính của quyền. Sau đây xin mời đại diện họ nhà trai tiếp tục trình lễ. Kính thưa quý bà, phần lễ phẩm lễ vật đã xong, tiếp theo thì xin phép quý tộc cho cháu thành công được làm lễ phủ quyền thất tổ ông bà. Xin kính trình và xin phép cũng xin phép quý tộc là cho cháu là xá thôi hay là lại à? Phần làm lễ phủ quyền thất tổ mà đã xong thì tiếp theo bằng lòng để ông bà cô bác tại tiền, xin quý ông quý bà vui lòng chỉ bảo hướng dẫn cho con cháu làm lễ cho phải phép ạ. Rồi con ơi đi theo. Kính thưa quý gia tộc, kính thưa quý ông quý bà, quý vị khách dự buổi lễ hôm nay vui. Hôm nay gồm có ông hai là anh mùi của ông nội, và hôm nay là bà nội cùng cô bác thân bằng quyến thuộc nội ngoại đôi bên của nhà gái. Chào ông, con mời ông. Mời ông hai. Ông với ông mời trước hai chứ hả? Đi cặp đi ha ông hai. Hôm nay cháu có thôi bạn hai, mời hai cũng cặp đi ông hai cặp mà. Mời bên đây ha. Con mời ông hai. Xin lễ họ nhà trai gồm có một đôi bông nạm kim cương 2.68 carat. Cứ để đi cho ba. Chào cô dâu. Qua nhìn qua đây. Bỏ tay kia lên luôn. À, hạ, đó. Hạ bông thấp xuống tâm con, hạ bông thấp. Mẹ nắm tay nhìn tay. Rồi. Rồi đó, có chào ông, chào qua gì đó, chào. Rồi, bước ra giữa luôn, dẫn ra giữa ha ta. Rồi, hai đứa cúi chào nhau hai cái. Cúi đầu chào đi. Hai cái em ơi. Rồi, chú rể trao bông cho cô dâu nè, cầm vô nè. Nhìn ra ngoài, nhìn ngoài, quay mặt ngoài nè. Rồi nè. Rồi, chú rể chồm lên hôn lên trán cô dâu cái. Rồi.
anh mau quay mặt anh lại. Hai mắt lại. Hai mặt để nhìn đây, cho hai chị nhìn em nè, chị ba nhìn em nha. Rồi tiếp theo phần trao nữ trang á thì để cho mẹ chồng, để cho nàng dâu hay là để cho công đeo à? Tùy ở gia đình. Làm sao? Thôi giờ mẹ đeo bông ha, còn lại kiềng với chiền gì là để cháu. Rồi đây. Để. Cười lên dâu ơi, dâu ơi, nhận dạng cười lên em. Ờ đây có quay phim em, cười tôi lên xíu. Đổ bên đi, đổ bên đi, đeo tới đó, đổ bên đi.
để tay ra bông lên vậy. Để cái bông luôn đi. Tay, cái tay để luôn cái bông. Luôn là sao? Luôn quay bạn có bài này không? Không. Đưa cái tay ra trước nè. Đúng rồi, đúng rồi. Đưa vào này. Từ từ. Nở xuống nhãn cao lên. Đúng rồi. Rồi. Tiếp. Rồi đổ qua đi, đổ qua đi. Bước qua con đi nè. Bước qua con lên. Bước qua đi, bước qua đi. Kéo xíu vô. À đúng rồi, kéo đi. Nhìn lên nha con. Kéo nha, em lại à. Rồi đúng rồi, ok. Con trong nhà bà Út.
lấy đi, lấy cô ơi, con dẫn đi con. Con dẫn con ơi. Rồi, hai ly, cầm ly nữa. Công công, công ơi, nhìn anh công ơi. Rồi, con tiếp, mời bà Sáu. Đây. Hai đứa nhìn lên kia. Dạ dạ. Không không nhìn không. Kính thưa quý tộc, kính thưa quý ông quý bà, có được vinh dự như ngày hôm nay là nhờ công sinh thành dưỡng dục của cha với mẹ. Tiếp theo thì hai cháu làm đại lễ song thân, thì hai gia đình, hai ba hai mẹ uống nguyên rượu nhắm yên cầu để mừng cho con. Và hai gia đình cho hai cháu xá thôi, hả? Hãy lại à. Đứng đi, đứng đi. Đi ông bà cũng ly uống. Rồi, nhận đi rồi. Rồi. Đứng xa lên đi. Vâng vâng. Đứng xa lên nha con. Đứng xa lên con. Đứng xa lên. Rồi, cũng liếu cạn đi. Đưa lại đi. Hai hai xuống nhìn đây đây hai con tôi. 1 2 3. Đó bác con xuống nhìn đây con tôi. Rồi. Rồi, nhìn đây con. Rồi, hai chịu. Rồi, uống cạn bắt tay. Rồi mà hai mình xuống cái gì bắt tay. Đó, trả đi lại nhìn đây, nhìn đây. Con mời ba. Rồi, mời hai xuống cũng đi bắt tay. Mời hai xuống đứng dậy, đứng dậy đi, đứng dậy đi, đứng dậy. Mời hai xuống đứng dậy. Nhìn ra đây. Rồi hai ông để đi xuống bắt tay cái nè. Tay nhìn đây, giao nhìn lên. Rồi, rồi. Rồi hai con quay qua xá ba mẹ hai xá. Rồi hai xá. Rồi qua đây. Kính thưa quý ông, kính thưa quý bà, phần đại lễ song thân cũng cơ bản đã xong, thì cũng cơ bản đã xong cái buổi lễ đại đa khoa hôm nay. Và cũng nhân cái buổi hôm nay thì xin kính mời kính thỉnh quý tộc, quý ông, quý bà ngày mai khoảng 10 giờ có mặt tại gia đình họ nhà trai ở thành phố Trà Vinh để dự buổi tiệc thân mật giữa hai gia đình, chứng kiến cho đôi trẻ tiếp tục làm lễ ở gia đình của nhà trai và sau đó dùng đi dịp tiệc thân mật chặt tình thân giữa hai họ. Còn về phương tiện cụ thể như thế nào thôi hai xu gia bàn em alo nhau bàn, thì đến nay cơ bản đã xong. Xin cảm ơn quý tộc, quý ông, quý bà đã tạo điều kiện thuận lợi nhất để cho buổi lễ hôm nay được tiến hành thuận lợi, thành công tốt đẹp. Xin cảm ơn quý ông, quý bà. Tôi cũng xin đại diện gia đình họ nhà gái quý gia tộc họ nhà trai đã nhất từ lưỡi báo cho buổi lễ hôm nay được thành viên mãn. Chúng tôi cũng xin kính chúc quý ông bà, quý cô bác thân bằng quý thuộc cũng
cho anh được nhiều dồi dào sức khỏe và xin kính thỉnh chúc ông bà quý anh chị em tham gia buổi tiệc thân mật cùng gia đình. Xin khen thưởng các bạn. Biết sống làm sao dù cho có sang giàu.
Thế nên anh về anh thưa má ba, hẹn ngày đi qua nhà em xin kết tình mà thông gia. Em ơi bằng lòng đi em, anh thương em thương nhất trên đời. Dù vật đối sao trời anh đầy trăng dối nửa lời. Ngọc bùi mình cùng chia sớt, ta thương nhau trước sau như một. Rồi mình tỏ tè từng tí mai sau đóng thêm thằng cũ. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm. Chọn một ngày lành trong năm, anh sẽ qua anh rước em về. Và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê. Rinh răng phao nổ rôn vàng từ đây tiếp sẽ theo cha. Yo là yo là yo, ngày vui mình cùng nâng ly. Dòng tay phu thế càng tiếng rêu tình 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 tình. Say là say là say, ngày vui mình cùng say đi. Để năm sau mình đóng bé trái đầu lòng. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm. Cho một ngày lành trong năm, anh sẽ qua anh rước em về. Và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê. Rinh răng pha nó rôn vàng từ đây tiếp ở bên cha. Thương là thương nhiều không chết chuyện chi.
chai sữa kiếu. Một lần nữa xin cảm ơn quý tộc, quý ông, quý bà đã tạo điều kiện thuận lợi nhất cho nhỏ họ nhà trai đã hoàn thành nhiệm vụ của mình. Và có một lần nữa thì kính thỉnh quý tộc, quý ông, quý bà 10 giờ ngày mai có mặt tại gia đình họ nhà trai để chứng kiến cho con, cho cháu tiếp tục làm lễ và dùng bữa tiệc thân mật với gia đình. Mặc dù trong quá trình làm lễ thì cố gắng rất là nhiều, nhưng chắc chắn không sao tránh khỏi những thiếu sót, hơn nữa thuộc về mỗi nơi mỗi khác. Tuy nhiên cũng vì hạnh phúc con trẻ mà thôi, thì mong quý tộc, quý gia đình có vấn đề gì thì bỏ qua cho, và ngày nay nói nhỏ họ sẽ chỉ bảo để làm sao mà chúng ta ngày càng có thành tích cao sơn hơn và mừng cho con, cho cháu trọn vẹn hơn nữa. Thì cũng trước thì năm mới thì xin cảm ơn quý tộc, quý ông, quý bà, và chúc quý tộc, quý ông, quý bà được cùng đại gia đình. Đây, tôi cũng xin đại diện gái xin chân thành cảm ơn quý gia tộc, quý thân bằng nước quý gia tộc để quý hôm nay của cháu thành phố Nam Quảng. Trước khi về, chúng tôi cũng xin chân thành trước là cảm ơn, sau kính chúc quý gia tộc, quý ông, quý bà, quý thân bằng nước quý gia tộc, nhau, của gia đình đại gái được dồi dào sức khỏe, thành công trong mọi lĩnh vực và ra về xin lỗi ông Nam, xin chân thành cảm ơn. Chưa tìm được người nắm tay, còn tìm em trong trắng chưa hề biết yêu ai. Hôm nay lên chùa em cầu tình duyên, mong sao may mắn ra duyên có luôn người yêu, để đêm về lòng thôi buồn thiêu. Suốt ngày đẹp trời duyên lành cũng tới, vậy là từ nay hết ế rồi vì đã có anh ở bên đời.
năm bên nhau, không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trầu. Mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn, đừng rầu, đừng lo, có em đây mà em hiền, ba em không khó, anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, ba em khoái anh rồi, em không nói anh em làm sao. Anh là trai biết nhường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe đây, em thương anh lắm đó mình ơi. Cưới hồng chốt nha, yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à, gặp đã là duyên thôi mình sẽ cái phận, bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em ba chưa dễ ẹt, ai nói mà không được như anh nè, lấy anh hôn chầu cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành, xe hoa váy cưới dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới, nào là rượu hồng, này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi, cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi, tổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác gì sao ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì chồng ơi, tới luôn anh cứ chơi hết mình, xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên sông, vui vui mừng ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Về là về bên anh, mình băng qua cánh đồng xanh, đồng xanh nhắm chứa tình em trong một đời dành cho anh mãi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, mà em khoái anh rồi, em không ấy anh em làm sao. Anh là trai biết nhường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe đây, em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, mà em khoái anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai biết nhường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe đây, em thương anh lắm đó mình ơi. Câu cá
đã đến gia đình họ nhà trai thì kính thỉnh quý tộc quý ông quý bà nhập gia. Xin mời. Rồi mày mình đi luôn ha. Thì nó đu theo á. Chỉ trái tim anh luôn một lòng, không bao giờ lại đổi trắng thay đen. Anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trọn một đời mình bên nhau mãi không rời. Ôi bao lời đầu môi vẫn hay thường gian dối, có ai mà tin hết những câu. Nước mình đi con, lấy nước lên. Quan đón chào quý tộc họ nhà gái đã đến gia đình họ nhà trai để chứng kiến cho đôi trẻ làm lễ. Đã đến giờ làm lễ thì xin kính thỉnh quý tộc quý ông quý bà nội ngoại đôi bên chúng ta tề tụ về tiền sảnh của gia đình để chứng kiến cho con làm lễ, cho con cho cháu làm lễ và uống một miếng rượu mừng cho con cho cháu. Thì xin kính thỉnh và kính mời quý ông quý bà. Em coi còn ăn không? Quý tộc quý ông quý bà cho hai cháu làm lễ phụ hiền thất tổ ông bà. Trên hoàng thiên dưới hậu thổ, phục hy bàn cổ hậu túc thần nông, ông Nghiêu ông Thướng tứ thánh di truyền, khai bài tái tạo khai đồ phong tú, dựng vợ gả chồng có phước gặp duyên, dù hiền dù dữ dù tử dù sanh, hoặc hoặc phú hoặc bần, xích hành tái tạo kiệt lão, định chữ cầu hôn, trai đặn vợ khôn, gái tìm chồng thảo, sanh con đẻ cháu nối tóc đến già, hai họ điều hòa bách niên giai lão. Trên hoàng thiên dưới hậu thổ, củ quyền thất tổ ông bà, nay con cháu đã thành nên duyên nợ, để bái tạ tôn đường chứng minh. Đây là lời nguyện ước cầu xin, nhờ ơn trên ban cố phước lành cho tử tôn. Nguyện cầu trai đặng vợ khôn, gái tìm chồng thảo tông môn nói truyền. Đây là lễ bái củ quyền thất tổ dạy thời chứng minh. Cho con kẻ đẹp duyên kết thành phu phụ, trai thì giữ tam can thường ngủ, gái thì giữ tứ đức thanh tùng, thuận vợ thuận chồng thuận sanh hiếu tử, mai sau phụng sự nối nghiệp mẹ, trăm năm hạnh phúc, trăm năm hạnh phúc. Phần làm lễ của quyền thất tổ ông bà đã xong. Tiếp theo thì phần làm lễ ông bà cô bác tại tiền. Thì xin quý ông quý bà ăn miếng trầu nhắm miếng rượu để mừng cho đôi trẻ. Quý ông quý bà có điều chi nhắc nhở dạy bảo cho con cho cháu, hoặc là có quà tặng thì mong quý ông bà cũng vui lòng chỉ dạy và chỉ điểm cho. Rồi hai con mời rượu thôi, mời bên đàn trai trước rồi sau đó mời bên đàn gái nha, để tạ ơn khó nhọc đến đây để mừng lễ cho hai con nha. Rồi rồi rượu rồi cô giao tập trung chắc trường trước hết mời ngoại ngoại ơi, hai tay nhận hai cháu hai chung, hai chung trời đất ơi. Nó rớt cái này chắc rồi ngoại ơi, chụp hình ngoại không ơi, chụp hình không ơi, rồi dịnh dịnh luôn cho có hình thức chứ. Dịnh đi rồi đây
cả ngày luôn mày. Được hết luôn. Dễ dạy lắm con, biểu lạc luôn. Rồi, bà ngoại có gì nhắc nhở con cháu không? Bây giờ cái chương trình này có một mà kế đó thôi, tôi xin có một quà tặng đi. Tôi sẽ một lưu, sẵn đây, có gì tặng đấy. Có đỏ đỏ này cho em nhỏ nó ham. Rồi, hai cái quà này thiếu rồi. Dạ. Yeah. Không có gì, mà có chút xíu đỏ đỏ cho em nhỏ mê. Tặng cho hai con. Cho Nam trước đi ha. Không biết con mấy con ơi, cái tay giữ cho công. Vô là tháo ra không được á. Tay gì mà quá trời bự hơn tay của mày không nè. Con còn lại 6 đứa. Thôi vậy con mẹ. Được. Cứ vậy đang rồi vậy vậy. Tay lao động nó hay vậy. Các bạn Rồi, nó nhìn thì trong rễ nữa ha. Rồi đúng rồi. Đó. Ngoại miếng. Đủ giống rồi. Quý bà quý ông ngoại nữa. Rồi. Rồi mời con em mời hai. Rồi con hai chân. Rồi con em mời hai cũng đi. Chưa kìa. Dịnh dịnh vô. 2, 3, 4. Dữ quá, hai bà dữ quá. Hai con nhận lại. Chạy vô đấy. Năm, có đôi chút chung, sát chung.
Đứng sát cho cô dâu ạ, đứng sát cho cô dâu luôn. Kính thưa quý tộc, kính thưa quý ông quý bà, phần làm lễ ông bà cô bác tại tiền cơ bản đã xong. Thì quý ông quý bà một số đại diện ở đây thôi, còn ở ngoài nhà khách thì cũng rất là đông. Thôi thời hai cháu tiếp tục thì làm lễ cho phải phép. Thì kính thưa quý ông quý bà, có được vinh dự như ngày hôm nay là nhờ công sinh thành dưỡng dục của cha với mẹ. Thì tiếp tục hai cháu sẽ làm lễ cha mẹ đôi bên. Và thôi như ngày hôm qua thì xá thôi, em đổi lại. Rồi hai con có được mời ba mẹ. Và hai bà cũng đi cái ha. Thì đủ tạ ơn của con. Rồi đó. Rồi rồi được rồi. Hai mẹ anh chị mẹ.
rồi uống cạn bắt tay, đụng tay, đụng tay bắt tay coi, cái kéo tay qua lại coi, kéo lại. Cảm ơn, tập trung đây, tươi. Rồi, rồi uống cạn nha. Rồi, nhập lại, nhập. Rồi. Cảm ơn, vô ghế. Rồi, con quay ra, đã ba mẹ, mẹ xa. Rồi, quay ra. Hai. Rồi. Đã lấy nhìn anh cái lái nó bị xéo. Đúng rồi. Gia đình để kết chặt tình thân với hai họ. Rồi.
đỏ môi hồng cho anh mừng đất anh trong vụ khoai nắng che tay bước ra đồng mồ hôi còn ướt má hồng chưa phai bằng chân năm ngón xinh ngoan em đi trong nắng chang chang anh trông sao thấy hoang mang vì thương em nhất trong cái đám trai làng là anh chứ không ai chồng em trong tương lai mù u có chính cho tới mấy mùa thì anh vẫn đi theo em hoài ơi em cô gái bông đào em ưng anh kết ruột hồng pháo hoa anh đi cùng mẹ cùng cha đưa em đi khắp miền tây quê mình xinh nghiêng nghe em đâu có khoe nhanh lúc mình về giấc như là em luôn á bờ lo xanh mà tình em cũng xanh anh ơi có thích thì hốt em về nhanh nhanh đừng tìm đâu xa nằm mơ trông thấy em váy hoa thật xinh anh đứng bên cạnh em nhạc sập sình đám cưới đôi mình lên đến thiện cái tình là giật cái mình nhìn chân anh chạy sang nhà em xin thưa hai bác con muốn đón em về làm dâu mà con tia má cho anh rước em về rồi hai bên thông gia chẳng cần cao xa chỉ cần đôi ta hết lòng chăm lo mong rồi ăn yêu em không lăng nhăng em ơi anh nói nghe nè anh thương em dữ dằn thay bói phá ngay liền ta
đồng xanh, có con trâu còn đang cày cày, có hàng dưa mát trai gái làm chắc phát thiệt tha. Có anh và em sớm mong hai đứa chung một nhà. Nhìn nè bên cái sông đám cưới thiệt to, đầu pháo du quỳ hai bên họ chúc nhau rộn ràng. Tiếng hò tiếng hát nghe thắm tình ai gửi trao nhau. Em thấy nôn nao anh ơi anh tính thế nào? Về làm dâu miền Tây, em muốn về làm dâu miền Tây. Có thương là thương cho trọn, em ngại gì sớm nắng chiều mưa. Thương anh dù cho cách trở vẫn một lòng chung thủy sắt son. Thương em anh đừng sợ khổ, có em là anh sướng nhất luôn. Ơi là ơi họ ơi, có con sông nước chảy đôi bờ. Ơi là ơi họ ơi, nhịp cầu tre lắc léo đưa dâu. Ai đang lấp ló đứng chèo ở đầu ghe, em thấy rộn ràng nghe hương thơm của lúa chín với cánh đồng thật bao la từ tình cảm lứa đôi mình. Em bỏ lại phồn vinh quen đi chốn xa hoa, miền vườn thắm đượm tình và gọi em là cô ba. Cô ba nón lá âu bà ba, không cần phải lấp lánh thưa cô ba cài lạ hoa. Về miền Tây đất nở phồn xa, con nước vẫn xuôi dòng điệu lý bài ca. Ơi hò ơi mình sẽ đắp nên duyên tình, mặc kệ bố ồn ào chỉ yên mình cho riêng mình. Mỗi ngày gà gáy tiếng anh đang ngoài bờ đê, việc nhà và bếp núc đến hòn hôn lại trở về. Anh ơi ngày vu quy khắp cả sống đời tưng bừng, nguyện trăm năm đầu bạc chứ không có mà lưng chừng. Anh đưa em xuống thăm miền Tây, có cánh đồng xanh, có con trâu còn đang cày cày, có hàng dưa mát trai gái làm chắc phát thiệt tha. Có anh và em sớm mong hai đứa chung một nhà. nhìn nè bên cái sông đám cưới thiệt to, đốt pháo du quỳ hai bên họ chúc nhau rộn.
to hơn núi á. Trời ơi ngó xuống mà coi tình yêu của anh quý hơn bạc vàng. Mà khoan lại không dối gian. Yêu mãi em mình em mãi thôi, làm ơn hãy thương giùm anh em ơi, hãy nhớ cuộc đời sóng gió bao lần gian khó cứ để anh lo. Chỉ cần ngồi cần bé thôi mọi phiền lo dù to cũng hoa mây trời. Mẹ ơi mẹ ta nghe nhìn về anh ơi tình yêu anh bao la. Biển trời đông lớn anh thầy đã nói thương em là thương nhất. Suốt cuộc đời dù cho mai đây nắng mưa hay để cho anh chớ che nhà người anh thương. Chờ đợi đã lâu sao chưa gần nhau cho anh hỏi thăm thêm biết câu em ơi em à. Mong sao ngày sau này ta sánh đôi mà sao lâu quá mà sao em lặng im. Nếu thương thì thương anh thật lòng được không? Nắng lên ca dòng sông cây lúa kia này đã đổ bông. Em nói em sẽ thương nhưng sao cứ để anh hoài trong mong. Ủa? Em có thương thật không? Sao em không nói anh đây không dối lại anh chỉ mối em ở trong lòng. Bé ơi bé à, bé ơi bé à, bé ơi bé à. Về nhìn về anh ơi tình yêu anh bao la. Nhìn trời đông lớn anh thầy đã nói thương em là thương nhất mà. Ngày chờ đêm tim vẫn dương và anh mong ai chúng ta sẽ sao hóa lên buồn anh đau anh sầu con tim anh quên đưa bàn tay nắm anh sẽ say đắm em bên em hết suốt cuộc đời dù cho mai đây nắng mưa hay để cho anh chở che nhau. Nhưng
chờ đợi em bấy lâu nay để kêu anh bằng chồng. Chọn đời anh hứa sẽ không hài lòng. Kết thông gia hai nhà ta, tùng chinh qua giúp dâu. Bằng lòng anh sáng anh mang bưng theo cao châu. Mãi mãi không đổi thay, tình này nguyện trao em đến say. Cưới em về sẽ không bao giờ để em khóc. Môi tôi chỉ ước mong sao để mau được giàu lên, nhờ người mai mối để gước em về môi tôi, nằm cạnh bên em để kêu em giờ ơi. Bởi quá thương em nên anh ráng sang năm mừng ăn lên anh hút em về làm dâu. Chút yêu thương thêm chút mê say làm lòng em chắc chắn sẽ là ngất ngây. Chờ đợi em bấy lâu trong chọn đời anh hứa sẽ không hài lòng. Kết thông gia hai nhà ta, tùng chinh qua giúp dâu. Bằng lòng anh sáng anh mang bưng theo cao châu. Mãi mãi không đổi thay, tình này nguyện trao em đắm say. Cưới em về sẽ không bao giờ để em khóc. Nếu như một ngày em buồn, anh sẽ làm ca bầu trời để cho em thấy không trời dơi. Yeah.
còn nhiệt mái những ngày nữa.